Ok và hello, xin chào tất cả các bạn nhé. Clip hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau chơi cái nhiệm vụ cốt truyện, nhiệm vụ đồng hành của nhân vật chắc là Jingliu à. Mình đoán là nhiệm vụ đồng hành của nhân vật Jingliu. Mình cũng không biết là nhiệm vụ đồng hành này là của nhân vật nào nữa, nhưng mà theo mình thấy là đoán là của Jingliu thôi. Một trang giấy nằm ở này, mở ra xem thử. Đáng thư không rõ nguồn gốc, thế thì nhận làm gì? Hỏi tàu trưởng thử xem. Chúng ta có một bức thư không rõ nguồn gốc. Mây đi không dấu vết, tuổi thọ vô tận. Vẫn là tuổi thọ vô tận này. Tiếp nối cái tuổi thọ vô tận ở lần trước chúng ta có là đan hơn. Mình nhớ là thế. Đem lá thư nặc danh này cho Pom Pom. Pom Pom. Pom Pom làm gì mà hip hop vậy? Đúng là gặp ma rồi. What does the letter say? It looks like an invitation. Who could have sent it? Does Don Hong have any friends on the Law Fu? If Pom Pom remembers. Bạn bè ư? Jingyuan à? Hoặc là Blade? Unlikely. If the general sent the letter, he would have signed it. Nhỉ. Why don't you show Don Hong the letter? You know where to find. Thế thì phải là của Blade chứ. Blade gửi đến mới không có tên. Thật ra thì đúng hơn là của Jingliu gửi đấy. Kiểu gì chẳng của Jingliu. Do các bạn nhìn cái poster trên hình xem, kiểu gì nó chẳng là Jingliu ạ. Đó đây này, Jingliu to lù lù ngay đây. Long Tôn này, Blade này. Còn đây là Bai Heng à? Mình cũng chả nhớ tên nữa. Đây rồi. Long Tôn. What is it? Tôi nhận được một lá thư gửi cho anh. There's no signature. And it doesn't mention. Unfortunately, I'm going to disappoint them. Disappointed. Chẳng lẽ là Play? The handwriting does seem like that of a sword master. Đúng là phong cách của tướng It's sĩ. an invitation, all right. This Không vòng vo thì chắc chắn là. Let me hold on to the letter. Sự xuất hiện của lá thư khiến người ta cảm thấy bất an, đánh thức Vân Ngâm. Một giọt nước ngưng tụ trên không rồi rơi vào trầm tư. Just as I thought. There was more than met the but if he didn't send the letter. Maybe I should make a trip to the sea. Ngon, thế là cốt truyện lần này chúng ta sẽ không có main đi theo đội bao gồm Jingliu. Chúng ta có Jingliu dùng thử ở đây, xem Jingliu dùng thử nào. 61119 tấn công 1k7. Sao HP lại nhiều nhỉ? HP nó nhiều thật sự luôn đấy. Tốc độ cao tốc độ cao, được cái tốc độ cao này. So với Jingliu của mình thì hơi lấu cơm nhỉ. Tốc độ Jingliu mình thấp, thế được rồi. Mình sẽ mang Jingliu của mình đi và kẹp theo là Bronya để cấp tơn. Mang theo healer mạnh nhất này. Hết cứu. Và một nhân vật nữa. Thôi, mang sói bạc cho nó hợp lẽ nhất rồi. Mình chẳng nghĩ được nhân vật nào khác hợp lý hơn. Jingliu. Đây Jingliu kìa. After all this time away from Alafu, the seat of divine foresight has only begun. Thằng em, chữa gì mà đã có rồi. You needn't be so cautious, young man. I'm just reminiscing about the old days. However, I never thought Jingyuan would send you to accompany me. Trước đó thì Jingliu với cả gì nhỉ? Chan Trinh đã từng có trận đấu kiếm với nhau rồi.
Cho nên hai nhân vật này chắc là sẽ biết nhau. Huh? Còn hiện tại chúng ta mới bắt đầu đến với cái thân phận là đan hơn. Đúng đan hơn thật. 4 sao. I've got my work cut out for me today. Trông có vẻ gian chính thất vọng lắm. Well, if it isn't Don Hung. Greetings. I need to speak to the general about something. Looking for compensation for the injuries I gave you? I accept full responsibility. They can deduct my next 100. Không cần đâu. That won't be necessary. The Cloud Knights were doing their duty. I should be apologizing. You came at a bad time. The general is busy with urgent work. You probably won't be able to. Đan hơn, anh có nhận ra người trên thềm không? Hình như là nhận ra. I can't say that I know her, but she does look. You don't remember her? I see. I suppose the memories of that is Jingliu, the previous sword champion of the Xianzhou Law Fu. She was the closest friend of Imbibitor Lune, your previous incarnation. Bằng hữu và sinh ra Also tử. the general's master. Ân sư của tướng quân Jingyuan. According to records of wars past, her blade has slain countless denizens of abundance. Not even the feather guards of the Wing Weaver. However, though with her powers, her surrender before he left, he ordered us to accompany. Lạnh lẽo tất nhiên rồi, do Jingliu là vốn lạnh mà. Since you traveled all this way, or should I call you by your name in this lifetime, Don Hung? Công nhận này, nghe giọng của Jingliu già thật mọi người ạ, già hú luôn, thật sự rất già luôn ý. Mọi người trước đó là từng làm nhiệm vụ đến đây chỉ để đứng để zone Jingliu đúng không? Không biết là các bạn thật sự đứng ở đây là có zone ra được nhân vật Jingliu không? Thôi, để Long Tôn nói chuyện nữa nào. Lấy đi sừng và vải à? Ép buộc anh tái sinh. Và rồi để anh vào nhà giam xiềng xích. But then I returned to the Law Fu and watched as you parted the sea. After all these years, cái ở trên bụng của cái hình tròn ở trên bụng của gì nhỉ? Jingliu, nó vừa đổi màu. Ảo thế. Tôi có quen cô không? Tôi có nhớ cô nhưng không nhiều. Kiếp trước của tôi đã kết thúc rồi. Life of Imbibitor Lune ended. I understand. The sins of a past life should be. Vốn nên sao có tất cả tội nghiệp cũ. Bây giờ anh là khách vô danh ngao du bốn phương. Nhưng con người có thể từ biệt quá khứ thật sao? Tất nhiên. Có một mối quân phải trả cái thật đắt ư? I too am a criminal. I returned to the Law Fu tự thú với so Liên I minh could đối diện với tội lỗi trước surrender đây. I did, however, have one request before the trial. Jingliu chuẩn bị đưa ra xét xử à? Có thể là người âm phủ đâu? Banner Jingliu có rerun không nhỉ? Tốt nhất là không nên rerun rồi, đã là âm phủ mà đấy. Nhưng mà thường thì Jingliu chắc không chết được đâu, bị xác ma nhập mà. Cho nên là chém đầu nó lại hồi sinh, giống như mấy cái con xác ma nhập ấy. Jingyuan has always been. So, you're the one that mailed the letter to the Express. Rõ ràng. That's right. Rồi, chúng ta sẽ cùng nhau kìa. Luộc cha. Auto. But as a suspect, shouldn't I be bound and interrogated in the shackling prison? Is it really appropriate to bring me to a place like this? Holding you in the shackling prison would be more trouble than it's worth. Thẩm vấn ở đây. For security purposes. The Stellaron's descent. The Ambrosial Arbor's resurrection. Vậy là tướng quân đưa Lua cha ra đây để thẩm vấn thay vì thẩm vấn trong nhà giam. Wow, có vẻ buổi thẩm vấn này khá là gọi là đầu tư nhỉ. According to the Skyfaring Commission's investigations, you arrived on the Law Fu with a group of merchants.
but didn't make it. You took advantage of the chaos to sneak into the shackling prison, but seemingly took no course of action. Liệu phải là làm trong kế hoạch của Tua Cha với cả của Jingliu không nhỉ? And your behavior truly is puzzling. I was asked to deliver a token in my capacity as a traveling merchant. I knew nothing. It is through fear of punishment that I am choosing to surrender. The galaxy is a vast... Merely a wanderer. Ngài Lua Cha nói đùa. Nghe có vẻ là ngài Lua Cha thì có vẻ là cũng không phải là nhân vật bình thường đâu, phải là nhân vật tầm cỡ rồi. Vực sao che phủ. Or must I utter that tongue twister of a name? Cái tên khó đọc kia. Otto à? Chứng tỏ Lua Cha là có một thân phận gì rất là... Phải là chắc là phải sang nhiều phiên bản khác thì mới có thể giải thích được thân phận của Lua Cha. You flatter me. Fortunately, I did my research. Or this... Seeing that you sense something is amiss, are you looking to defend me? Bào chữa rồi à? That is beyond my control. Attempting to undermine the alliance is a grave. However, Chưa phải bệnh viện. at present, you have the opportunity to enjoy the beautiful. Cảnh tượng cuối cùng thì nhìn thấy, ủa, làm sao mà chết được nhỉ? Lại định bảo trận đầu lốt Lua Cha đấy nhá. She told me that the High Cloud Quintet wants the unparalleled sword techniques of your Lệnh master, sư Jingliu, the mesmerizing kỹ thuật cloud vân hidden ngâm, magic of Imbibitor Lunae Don Fung, the artful piloting skills bài hàng đúng, bài hàng thật. Hung, the divine weapons crafted by the Juming artisan Ying Sing, Thần binh lợi khí dân sinh, Dinh sinh, of the general. bậc thầy rèn của Juming. Cái vị trí này thì chắc là của Blade rồi. Và cả chiến lược khôn ngoan của tướng quân. Thế đủ 5 người rồi đấy. The five of you Gọi là cũng là kiếp trước của Blade in à. the world, creating legendary tales in your... You removed me from the shackling prison and decided to interrogate me here. You wish to discuss the one person you've avoided mentioning up to now. Your master, Jingliu. Lệnh sư Jingliu. We can head out now. I would like to visit a few places from my memories, enjoy a glass of wine, and Ghé thăm vài chỗ. Have you mistaken yourself for a tourist? Khách du lịch. make a wonderful tour. Gia Trình có vẻ khó chịu với Jingliu quá. Lower your guard, young man. I have already surrendered myself. Imbibitor Lunae, you must accompany me. I won't take no for an answer. Dẫn đường đi. Không biết nói gì luôn. Where should we start? Should we go Bên cạnh to sao xoay cho công nghiệp chuyên nghiệp. Stargazing first? Thế nhưng phải đi cả hai, kiểu gì cũng phải đi thôi. Memories are swirling inside my head. I can't get a grasp on any of them. When the people of the Xianzhou lived. How hard is it to choose a... The young are the antidote. Trẻ con hoạt bát. Đi thắp hương cho bái hang đúng không? If it's star skiffs you wanted to Ngắm see, thuyền we sao. could have headed to the Jing... Young man, have you ever heard of Bai Hung? Bai Hung. Huh. Bái hang. Let the noble High Elder drown the enemies in rain. We just need a watch from the sky, I presume. Long tôn cao quỷ hô mưa gọi gió. Imbibitor Lunae. Tôi chỉ rất một vài đoạn vụn vặt. She was a comrade and friend to both Imbibitor. Well, that's all in the... Huh? You mean the... Yes, the sending off of a star. As for procuring a star skip, I see. I don't Đúng know là anything vẫn about đi manufacturing thắp hương star giống như skiffs either. các tập gọi là tập gì nhỉ? Getting these machines Tiễn shouldn't be too hard.
Tinh Yuan đi thôi, Tinh Yun. There's still Stellaron Thực spirits ra thì waiting cái around. đây là cái phong tục của người hồ ly mà, No cho need nên to là worry about Jingliu the cũng biết. two of us. Đó, sao làm gì đây? We've arrived. Just enter the command. You like to... Hey, I don't read much, but the general forced me to finish a bunch of ancient volumes. That's right. But It was I have actually a good really key. interesting. 90% of it was about Starskip. I remember thinking, how could an ace pilot crash land her... indeed, her luck always astonished us. Very few star skiffs she piloted. Thế mình đọc were able chả to, hiểu luôn á. but she also possessed an uncanny ability to predict future events. In Cái miệng this quạ. instance, at least. Nghe có vẻ là nói gì là đen đấy hay sao? Her mouth would sure enough come true. However, when it came to surviving, her Thì cô ấy lại fortunes may were mắn đến hạ kỳ. incredible. Ví dụ sót may mắn. Even Bất in luận the nguy hiểm thế nào, worst cô ấy luôn có thể situations gặp giữ hóa lành. She was always Thiên phú của able bài to hàng đấy. turn- Luck is a type of strength, after all. I hope that this ship built Sát the thủ thuyền sao? Starskiff killer Ha! That'll do it. The Starskip assembly line has been activated. Ngon, The thuyền sao bắt đầu hoạt Starskip động rồi. will take shape and enter the skyport. Let's go wait for it there. It won't be long. Thế là thuyền sao này nhỉ? See, the Starskip is... after being away from the Luofu for so long. So, what happened to Baihong in the end? In the end, I do not think the details are necessary. Nhớ lại kết cục của cô ấy. In Bibiter Lunae, do you Suhu là ai? Trận chiến đẫm máu với chú Phú. Chắc là chú Phú nhỉ? Đan hơn thì chắc chắn là Đan Pheng chắc chắn là có trong chiến này rồi. The Abundance Emanator, Shu Hu, rallied a great army and attacked the Alliance. You seem to be interested in learning, but still, all of that was erased. Lệnh sứ chủ Phú After Shu vẫn còn đi xâm lược. attacked the borders, À, he chống lại disappeared without mấy a cái bọn trace. đi xâm lược cơ mà. Let me refresh your memory. During that battle, she charged ahead and shattered the enemy's defenses, allowing the Xianzhou soldiers Vợ anh trở về to từ cơn thịnh nộ của rồng, nhưng cô ấy lại không thể ra khỏi chiến trường đó. and Và chúng ta đều nợ cô ấy một awakening món nợ the không thể nào trả được hết. dragons for the Tuyệt vời quá nhỉ. Cloud Knights. Giving up one's life on the battlefield is an honor. But that wasn't something you couldn't accept that Baihong was gone. Instead of leaving her to eternal, Tội nghiệp. there is The no poor need to Baihong. respond. In Bibiter Lunae, your answer Thôi, chúng ta cho thuyền sao cất cánh thôi. Giống như của cái nhiệm vụ Baihong, I've brought your flagon. tiễn đưa This was a gift Tinh Yun về trời handmade thôi. by him, Giống mà. though he never got the chance to give it to you in person. Đây là món quà người đó khác cho cô, nhưng anh ấy không thể tận tay gửi I'm tặng. sorry it took so long for me to find Ơ it. nhưng mà tôi thì Only by mình đang bringing phân it vân to người you đó là will ai. my Có thể là Blade names hoặc là be Lua Cha. called. I will fulfill what you asked of me. Ảo ra đấy, không hiểu cái cơ chế bay của con này là nhìn đi như nào nữa. Hay là do cái cục ngọc màu xanh ở dưới kia nó đẩy cái thuyền này bay lên nhỉ? Giống như kiểu cái chết Chamber ấy, cái quần ngọc các ấy. Sở công nghiệp đúng không? Theo mình nhớ không nhầm đây là sở công nghiệp. The crisis happened too suddenly. Interesting. Stubborn beyond valuing his... What's that supposed to mean? And yet where were the Cloud Knights when danger was at the door? The Luofu's delves are big places. Besides, some of the troops were deployed to the Yao Qing's campaign. Young man, why don't we continue our previous contest? You just want me to do all the work. You think I'm gonna grant endless requests for a criminal? You go on ahead this time. Lại phải đánh nhau rồi, hình như là phải đánh nhau đấy.
It is of no importance. But you and I haven't had a decent contest in ages. Phải đánh mà, mấy con này nó buộc phải đánh không? So tài thì Long Tôn kiểu gì đam chả to hơn của Jingliu, biết thừa là như vậy rồi. Hết cứu. When I move, it's like you never. Cục luôn đi chứ. You don't look so good, huh? Con này vẫn sống à? Ở kìa, đánh bro nha. This battle is unavoidable. Lend me your strength. Ready for defeat. Công nhận là đánh đơn vẫn to. Mình build chưa xong Jingliu đâu. Jingliu mình vẫn build kiểu nó vỡ vật quá. What took you so long? Gian Trinh hào thắng quá, chỉ muốn đánh. Ơ kìa, có con to kìa. Gì nữa không? Không xem được map này chứ trong này không có dương. Đều rồi, con khổng lồ. Con này chắc phải chơi nghiêm túc nhỉ. Show your courage. Show you courage. This spear still recognizes you as its master. Invited Lunae. Do you know who crafted it for you? it's been with me ever since my exile. I don't remember when I started wielding it. Chúng ta lấy thêm một tí tỷ lệ bạo kích nhá, cho chắc chắn là crit. Jingliu là nhìn thế nhưng mà cũng hay secret lắm. Would be reveal mấy 112 cái thừa nhiều quá rồi. Mình build đáng nhẽ là không phải là 50 hay là 60 tỷ lệ của Jingliu đâu. Không may là không có cái áo nào ngon cho Jingliu nên nó buộc phải dùng tạm kéo tỷ lệ. Tỷ lệ nó cao quá. Ui 95.000 đau thế. Ui. Công nhận là Jingliu đau thật, đánh đau thật. Anh kỹ năng dùng thương của anh không khác gì người. Đinh sinh ư? Cái giọng này không khác, chính là Play rồi, Dinh sinh là Play. Lest you hurt your When he was but a child, he swore to take revenge. When I first met him, at first, I wasn't too far. Unfortunately, Blade là người rèn kiếm à? Bảo sao kiếm ông này cứ vỡ suốt. Thế là nào đánh nhau kiếm cũng vỡ nhưng mà nó đã hồi lại luôn. Chứng tỏ kỹ năng làm kiếm của Blade vẫn còn trong đầu của Blade. Cho nên là kiếm nó mới không bị mất. Nó vẫn có kiếm để nó dùng. Rồi, chúng ta gặp cậu em rồi. You didn't go easy just so I would get here first, did you? Of course not. Làm gì có, kiếm thuật của cậu tiến bộ thần tốc, tôi không được kiếm. Nó kháy kìa. Nghe cay thật, nhìn mặt Jan King kiểu ô, bà này lại kháy mình rồi. So, are we here to commemorate your short life species friend? Bản sinh kia. Nghe đến chuyện người khác là chúng tốt đâu nhỉ, không chi tôi nói anh ta đã không còn trên thời gian này lúc nào chứ. Hỏi. Sao tướng quân bây giờ vẫn sống được nhỉ? Correct. Such are the twists of death. Some people are born with unparalleled force. Cái Jingliu cũng là tộc trường sinh đúng không? Long Tôn thì là chuyển kiếp rồi nhá. Long Tôn thì chắc nó chuyển kiếp rồi này. Jingliu thì chắc là tộc trường sinh rồi. Mình cũng không rõ lắm. Còn Blade thì là trường sinh rồi, đổi sang trường sinh. Gian sinh đổi sang mình Blade đấy. Còn tướng quân thì như nào? Chắc là phải đọc cốt truyện rồi. Vẫn bất tử.
don't seem to have that much pity. I gave him a second chance. Does that not count? Làm lại một lần nữa. What did you do to him? He should have been eternally jailed in the shackling prison for his crimes. But I gave him a different kind of freedom. Dinh sinh nó là lua cha hay là Blade vậy? Góc gây lú rồi. Mình lại lỗi của mình rồi. Nhưng tôi cho những một sự tự do khác. I took the shell that once held his soul and passed my sword techniques on to him. Đâu thế thì Blade rồi. Mình cho anh ấy chết hàng trăm lần để nhắc nhở anh ấy không được phép quên nghiệp chướng ở kiếp trước. Nó định nói những cái tên là lua cha hoặc Blade thì mình không nói. Ây à, không biết là lua cha Blade à? Làm ở đây góc gây lú quá. Góc gây lua cha. As a follower of the Rainbow Arbiter, you have witnessed the catastrophe brought upon by the plague's author, General. Living beings turning... What do you think should be done to put an end to it? The Alliance follows the Rainbow Arbiter's edict to continue ridding the world of evil, so that one day Yaoshi might be vanquished and the cycle of life and death restored. Under the auspices of the Rainbow Arbiter, the faithful Cloud Knights continue the hunt. Take me, for example. My powers originate from the abundance, yet my goals are aligned with the Alliance. It is natural for short-life species to yearn for immortality. That is expected of any intelligent life form. To want to eliminate these thoughts, so, in order to sever Yaoshi's curse, one must look to the source for a Your master happened upon a revelation and returned from the Mara. Đã được giác ngộ này, lệnh sứ được trở về trong nhập ma, rồi đi khắp nơi trên thế giới tìm các phương pháp tháo gỡ nút thắt này. A solution. I'm listening. I apologize, General. I'm afraid the next move will have to be made on the Shu Ling. Shu Ling là pháp trường thì phải. As I expected. Your surrender is just the next step in your scheme. You wish to avail yourself of the Ten Lords' decree to enter Shu Ling and stand before and the purpose of the contents of General. You said it yourself. This is beyond your control. Góc gây lú nhỉ? Splendid, well done. This was a spectacular move. Nhưng mà có vẻ cốt truyện này hay đấy. Jingyuan. Xác nhập ma đã đến. The man I knew would never have admitted he was bested. Cùng lúc này, có nghĩa là ở góc bên Jingliu đi đến đâu rồi nhỉ? Mình nãy không chịu đọc lên là không biết nó đi đến đâu rồi. Ồ, trường Lạc Thiên thì phải. Bài lưu này. Order's already been restored to the Alchemy Commission. I heard the healer lady Long nữ is chỉ đều có thể capable chữa of được bách bệnh. curing all diseases. Có gì y thuốc khả bệnh. Same reason anyone. Patience, young man. We're not far from. Rồi ra bốc phép với bài lưu tí. Dunhung, what a surprise! Are you not Lần nào feeling mới sang bên này. well? Please, Khả bệnh theo cảm tính á. Miss Bailu. Oh, I see. Are you here for your eyes, or is it something else? Muốn chữa khỏi mắt hay là bệnh gì khác? My eyes are fine. I cover them to avoid seeing that which reminds me of the past and riles my inner demons. Xin ông đã nhận My biện pháp bảo thoughts chữa. have been disordered lately. An thần thì uống thuốc an thần thôi. Bài lưu thì cũng hết cứu. Symptoms don't sound
sound like, who cares? The healers of the Alchemy Commission don't get to pick and choose their patients. Give me your hand. Start. Bailu bắt mạch. Your hand. It's please wait. Your friend here has a very her pulse is extremely faint. Mạch tượng của cô ấy gần như không có. Theo lẽ thường nói điều này có nghĩa là cô ấy chết chắc luôn. Nghĩa là không có cách chữa trị. Let the healer make the professional diagnosis. Dành việc đưa ra chẩn đoán của thầy thuốc. Ai thèm dành chứ? Your friend's situation is unique. She looks healthy, but her hands are cold as ice. It feels like ảo nhỉ? I've never seen anything like it. With more research. Lựa lời từ chối thẳng thừng luôn. She's a criminal. Cô ấy trọng phạm việc này. That's up to the Cloud Knights. Oh, talk about not judging a book by its cover. She looks. I'll do my best. No matter what I administer, come with me. I'll prescribe her some soul returning vitality Hoàn hồn infusion. kháng bệnh cho cô ấy. Tất nhiên là dùng mấy vị thuốc này không thể loại trừ được việc loạn mạch tượng. Dương thuốc to đục của tôi đâu mất rồi. I'm sorry. Ever since the disciples of Sanctus Medicon hung, do you mind coming with me to retrieve my medicine? I could use. Are you in trouble? No need. It's no bother. A little walk will do me good. Hai con Bailu đang chạy. I can smell the herbs. It's around. Hey, give me back my medicine box. That thing runs so fast. Con chó ăn cho thuốc kìa. Nhìn Bailu hề ấy đuổi theo con chó. Ôi thôi, hết cứu. Show your courage. There's an even bigger one. When did so many Nhiều động vật đến khám bệnh. the Alchemy Commission? Cái hề Bailu. Có Bailu đúng là nó kiểu buồn cười hơn hẳn ấy. Allow me to eliminate these obstacles. Kiếm một tuần lạnh thấu xương, xin hãy đứng ra xa một chút, đợi. Rõ ràng kiếm pháp thì lạnh quá mà. Thôi, đánh xoáy bạc đau lắm. Giảm tốc đi. Giảm phòng thủ là ngon rồi đấy. Con này đánh đau lắm ấy. Cái con khỉ đột nó đánh đau kinh luôn. Ôi, đau phết đấy. Lend me your strength. We've entered the storm. To guard and defend. Crush them. Stand down. Play the moon. All will be revealed in lunar flame. Thôi, xong. Con này không ngồi món nó đấm chết luôn Jingliu luôn đấy. Người đấm đau lắm, con lợn này đánh đau kinh luôn. Chuyển tương sang cho Bailu đi, cho Bailu đỡ đòn hộ. Đau đấy. Giảm kháng, giảm các thứ luôn của nó này. Này, búc hết đất có thể để cho Jingliu thể hiện sức mạnh. Ready for death. Rồi, Jingliu mắc đen chưa? Với mấy con này thì nó không mạnh được như mấy con trong sảnh đường, mấy con sảnh đường đánh đau lắm. Cũng dễ, không khó. Có an thần và trạng khí tán. Có phải rồi. Ô kìa. Hai Jingliu. Apologies again for the delay. This prescription won't cure. Very well. The fate of a Nhưng chắc long cũng life không thể căn được vào số mệnh của species tộc trưởng sinh đồng. You're Mara struck? I don't see the symptoms in you at all. What with the incident on the Law Fu,
I've treated a number of... You don't seem to have any of that. Tôi có thấy trên đầu cô đâu có mọc ra thứ gì mang hình thù kỳ quặc. I made a deal that allowed me to retain what life I had left in me. I may be sane, but and yet I still have many unfulfilled. I see. So you've learned to live with your illness. I can't help much with issues of the spirit, but the... Really? How unfortunate. My hatred overshadows my other emotions. I chose to hold on to it, to embrace it, and to use it to maintain my existence. Tất cả những gì có thể làm là giữ thanh kiếm trong tay và mối hận trong quá khứ. Either of them, I would fall into an empty void. Thank you for your advice. Cảm ơn lời khuyên của cô là một đại nhân. Meeting you has provided more healing than any kind of medicine or remedy. By the bandage? The person I'm in court. He must have suffered some kind of sword wound. He had a strong scent of blood. Though, from the way he behaved, it must have been fairly minor. He didn't even take the... He's probably looking for a different kind Dùng of kiếm mà xin phương thức thuốc khác ấy. Well then, it would seem that everything is in place. Đi gặp nốt người bạn cũ để còn nhanh kết thúc câu chuyện. Được rồi, Jingliu cuối cùng đã đến. Màn PK lầy lửa. Nó gật đầu kìa. Take this man away. This does not Tiếp theo không còn involve anh ta. Gian Gian trình. trình. Đó, tức là cũng gian trình. Rồi và thượng ngũ kiêu giờ chỉ còn 4. And so, everyone is present. I never thought, if I remember correctly, the five of us made a promise here 7 centuries ago. How sad that Scale Gorge waterscape remains empty while the world continues to turn. Đây là lời hứa hẹn của 5 người đã đứng ở đây vào 7 năm trước và hẹn nhau cho dù ở xa đi chăng nữa thì vẫn cần phải để uống rượu. Vấn đề là như vậy. Soon I will be shackled and tried. This will be the last you see of me. This is why I sent out the invitations before departing, hoping that everyone would be gathered here for my final farewell. Có thể nói là vĩnh biệt. Of 5 people, 3 must pay a price. Imbibiter Lunae, the chief culprit, chose to use the transmutation arcanum as a Đi ra đại means họa, of bôi nhọ tang lễ resurrection, nghiêm trang của các chiến binh. begetting terrible Nhân sinh hung ác và nghịch kiêu ngạo, chay dính đầy máu của các vị thần trù phú, giúp ổng nguyệt làm càn. Vậy là xuyên suốt từ đầu đến giờ những cái đoạn mà Jingliu nói về Blade thì chắc chắn là về Blade rồi, không phải về Lua Cha nữa. Lua Cha là nhân vật nào nhỉ? As for Jingliu, the sinner, 3 người it is time we pay bị for trả giá là what 3 người đứng ở đây. we have done. Blade này, Jingliu và Đạt hơn. Còn lại thì tướng quân là người thi hành pháp luật. Hung, you can never escape the shadow of Imbibiter Lunae. He is your origin, and his sins will accompany you in your path forward. Blade, what a fitting name.
In the remainder Cứ of giết và your bị giết, tìm life, kiếm nơi nào để chôn cất. you will experience only murder, Tìm nơi chôn cất mà không chôn được chứ. and I will face the punishment of the Alliance and suffer an eternal punishment before paying an even worse. That is the only way to keep the memory. High Cloud Quintet. High Cloud Quintet. Đến lúc từ biệt rồi. A wineless gathering, accompanied by only Jingyuan. Is it not The time? laws of the Alliance cannot be subject to change. Unfortunately, your next stop, I reported everything to the Marshal, and the seer strategist Nguyên just so soái. happened to take an interest in the Nguyên soái case. lại còn lớn hơn cả Jingyuan nữa cả. They set up a Deca-like reflection barrier in hopes of meeting the two of you beforehand. Jingyuan, you haven't changed at all. But in the end, whether it be you, me, the Cloud Knights, no matter, I will deviate if you insist. But this Then I shall see this gamble. Thế mấy ông này nói cái gì mình cũng chả hiểu thế nào luôn. Wait. Jingliu, before you leave, you still owe me my due. I have tried. Tôi đã thử rồi. Besides inflicting more Ngoài việc wounds on để lại your vết thương body, trên người anh thì there is nothing tôi cũng else chẳng I giúp can thêm do được gì for cho anh. you. The immortality that you possess is not something that can be dealt with so easily. I am sure. He did. Rồi nhưng cô vẫn nợ You tôi nhát still kiếm này. owe me the attempt. Thế là Blade phải gõ được Jingliu hay là Jingliu phải gõ Blade nhỉ? Chưa đánh đi. I told you when I taught you the way of the sword. I am uninterested in Không ra tay với những kẻ drawing không my còn muốn sống, blade chỉ đôi đầu ra chịu against chết đâu. some You will only draw against an opponent. Jingliu, allow me to repay you for you. savor the moment. I Cơ hội được chết ngắn ngủi. Rồi, trận PK đỉnh điểm giữa Blade với cả Jingliu. 700 years ago. Laughing, sparring, and thinking Cường Hoa kiếm à? the future. Their faces still linger before my eyes. Jingliu né đỉnh thật sự. Dream. Mặt Jingliu. I thought those joyful days would flow indefinitely before Khiếp, Jingliu bật lảy trên không trung luôn kìa. like a sea Kỹ năng đỉnh thật. lifetime. Yet dreams will eventually fade like clouds Rồi, in the Jingliu. sky. Nhìn tên là hiểu Jingliu kiểu gì chả thắng. Blade lại lầm rồi. A familiar feeling. Almost as if you use the sword in the sword play used. It's as if there's... I know that you... Which is why I asked the question as you looked me straight in the Chính Blade bị cái kiếm mình đâm vào người luôn chứ. Hết cứu. I've asked, why? Why is it that only the abominations can return time and time Đây là ảnh again? của 5 Vân Thượng Ngũ Kiều này. Đây là Vân Thượng Ngũ Kiều chứ không phải 5 Vân Thượng Ngũ Kiều. Sai đấy. Why does someone like her, in the end, Chắc sao tướng quân này vẫn còn sống nhỉ? Trong khi đó thì chết gần hết rồi. and left both me and the sword? And the miraculous thing is that Hai in tướng my quân này cũng brief là moment of death, bất tử à? all the pain, like when we drank. Vậy thì trong này chỉ còn một câu hỏi, đó chính là tướng quân là thuộc vận mệnh gì? Rồi, tỉnh dậy thôi còn gì nữa. Dậy đi ông cháu ơi. Dậy thật. Từ biệt Jingliu. Và là chúng ta bắt đầu kết thúc câu chuyện ở đây rồi. And by
Invibitor Lunae. Trời đội tàu chứ. This The expert I did think about the memories of when I... Maybe when I witnessed the... Rồi, tạm biệt từng người một. All this must have seemed like a silly performance to someone new reborn. But Tôi phải chịu trách nhiệm thay đàn fan sao? who you are is a question, even if the Preceptor's interference. Yes. Nhan Trinh sẽ đứng đây làm gì? Trông mặt buồn đấy. The general wants me to forget about... I understand. These disputes are far too complicated for me right now. I have some close friends of my own in the Cloud Knights. Well, goodbye for now, Dun Hung. Nhan Trinh cậu bé biết buồn. Còn Blade đối thủ của Đan hơn. She couldn't do it with her sword either. She still couldn't do it. We have no choice but to continue the pursuit. This is the price the two of us must pay. Nếu anh muốn thì tôi sẽ cùng buông bỏ đi. Neither of us can end the other's life. Just give up. Elio's script still requires... I don't mind prolonging my vengeance. It might be... Mục tiêu Blade sống bây giờ chỉ có việc truy đuổi Đan hơn thôi. Chả còn gì nữa, hết cứu rồi. Các mình tự nhắn kìa. Mọi người vẫn ổn chứ? Nhìn mấy cô nói là pha cà phê này thì hết cứu rồi. Không chạy đâu được. Ok, cuối cùng đã hoàn thành xong cái phần nhiệm vụ cốt truyện này. Kiếm gãy lại lạnh. Ngon. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video này nha.